4 năm trước đây. I have a degree in engineering. Có cái kỹ sư cơ khí, But I didn't know anything practical. mà không biết cái chuyện thực tế thì học cái bằng thôn. When I saw young kids on the street corner that can repair a motorcycle, I was ashamed of myself. Khi mà Tim có đi sang Việt Nam thì có nhìn thấy ở góc gần á, con nít nó không có lớn quá, con trẻ biết được nó sửa xe để các thứ, nên tại sao mình không làm? So I became very interested in the way things work and how to repair things. Và Tim muốn học về cái cách là mọi thứ làm sao mà nó làm việc với nhau. And after 2.5 years, we left Vietnam and we went to Europe. Sau 2 năm thì mình sẽ rời khỏi Việt Nam và sau đó thì có việc làm cho mình đi sang Âu Châu. And during that trip, I thought of the idea that became the Leatherman trip. Trong cái buổi du lịch đó, nghĩ rằng có cái ý kiến là bây giờ bắt đầu When we came home, I went into the garage and started working. khi mà sau 9 tháng du lịch thì chúng tôi về nhà thì bây giờ tìm vào garage tìm cách học làm sao để làm cái công việc. And I spent the next 8 years in the garage. 8 năm ở trong làm việc ở trong garage Developing the tool and looking for a customer. để mà làm cái con dao đó và I have some pictures to show the evolution. cái hình mà nó cho cái diễn biến của cái việc làm ra cái con dao đó. Mấy ảnh hay không mấy ảnh quá. This is the start. Cái này là cái lúc đầu tiên nhé. Thời thì ban đầu á. And then, so you can see I started with cardboard and then wood. Yeah. Đầu tiên vẽ ra làm vào cái cardboard, sau đó rồi làm vào gỗ, hầm gỗ. And then wood plus metal. Kim loại này là kim loại. And then I took an ordinary pliers and tried to make them more multi-purpose. Yeah. Mượn cái tiền của người ta rồi làm để xem có thể làm ra nó thành ra đa dạng. This is my story. I have to admit I'm a bad inventor. Tim nghĩ là Tim không phải là cái người sáng chế giỏi, sáng chế giỏi. Because this was the idea in my mind when I started. Mình thấy cái hình đó cho biết nó là cái ý tưởng không có ở trong đầu. When I reached this point, even I realized it's not a good tool. Bây giờ ngay đến trường hợp chỗ này ấy, Tim đã nhìn ra được cái này không Tương tốt. So I kept working. And I kept working. tiếp tục mà làm tới I kept working. And you can see there's a little bit of a tool in there now. trong một chút xíu xong And I kept working tiếp tục làm. until finally, after 3 years, I have this tool. Yeah. 3 năm sau Okay. 3 năm sau. And I thought the world would love this tool, Yeah. nói rằng thì là cả thế giới sẽ thích cái đó. but nobody, No. I love this. nobody wanted to buy. We love. I love this, but I won't buy so. So I filed for a patent on this tool, Đi xin cái bản quyền, các thân là bản quyền. Dạ đúng rồi. and I tried to sell the patent in the
tool to a knife company. Mang đi mà bạn cái theo chân đó thì bán vào những cái hãng khác mà họ đã làm rồi. But the knife company said, no, sorry. Giao nó từ chối. And then I tried to sell it to tool companies. Tôi đi bán cái chỗ mà họ làm Chuyện của Da Nang cơ. Tool company said, no. And then finally, I was about, after 7 years, I was about to give up. sau 7 năm thì tôi sửa soạn là thôi bỏ nên chưa có kết quả cho nên tôi bỏ. But a friend of mine from university days had been watching it all this time. Có một người bạn học đại học cùng tôi thì người này theo dõi cái tiến trình. And he said, let's become partners. There's still a few things you haven't tried. Khi người bạn này đề nghị rằng là hai người hoạt động với nhau thử một vài chuyện khác. So I agreed. And we thought, we decided if we're going to get this tool on the market, we would have to make it ourselves. Họ quyết định rằng bây giờ nếu mình mang cái này ra thị trường để bán, không có nhờ ai làm được cái mà chính mình phải làm cái chuyện này. But before we were going to make it, start a company to make it, we wanted to get an order. Nhưng mà trước khi mà mình muốn tự mình làm cái đó thì bây giờ mình muốn là người ta có người nào người ta muốn mua hàng. We thought, who could buy? Ai có thể mua được? Aha, the U.S. Army. Rồi quân đội Mỹ. They said no. And then we thought the telephone company that repairs telephones. Hãng điện thoại và sửa điện thoại. They said no. Họ không từ chối. And then we thought mail order catalogs. Những cái nơi mà họ bán mail order phương tiện mình gọi là gì? Này, quay một chỗ gì Đây là mình mua đồ mail order, tức là catalog. Muốn mua cái gì thì mình order qua cái catalog đó, nó không có gửi tiền. before the internet. Đó là gọi là bán hàng trên mạng. Bán hàng online. Nó gọi là gì nhỉ? Ở mình không có hình thức đấy cô. Mình chỉ có bán hàng trên mạng internet. Ví dụ như là Amazon.com. Dạ, đấy. And we took a picture and created and sent a letter to 280 catalogs. Ở bên Mỹ là nhiều thứ bán cả catalog. Mail order đó, thì ra nó có tới gửi, hai người này nó gửi đi 280 mail order catalog. They all said no. Không ai mua hết. But one was instead of sending a letter, we telephoned. Có một hãng thì Tim với lại người bạn gọi họ. And instead of, we said we have a new tool to show you, and they said, sure, come on up. Tim nói chuyện với họ bảo là tôi có một cái dụng cụ mới, tôi muốn cho ông biết. Mấy cái người đó họ bảo được rồi, thì đi đây hãng của họ. And I showed them this tool, Cho họ xem cái hình giống cái and they said, sorry, it's too complicated, it's too expensive. trông thấy cái đó nó khó khăn để làm mà quá đắt nữa. But they did me a big favor. Instead of saying go away, they said sit down. Thay vì từ chối thẳng ra, họ bảo tôi là ngồi xuống đây mình nói chuyện. Let's talk about this. They said, how could you make the tool less expensive? Làm sao để làm cho cái con dao Đưa về cho xin nó không có bị mắc quá, nó rẻ hơn tiền một quá, cái. làm cho nó rẻ hơn. And I said, this tool had a clamp, like the crunch. You could engage the clamp and hold it something. Dạ. I said the first thing to break would be the clamp. Cái tool này nó có cái clamp gọi là Cái lẫy giữ. à, Cái đó là nó làm lên cái nguyên tố là đắt tiền, thành ra là cái đầu tiên là sẽ loại bỏ cái đó đi. They said, take it out. họ bảo rằng chỉ cần mang cái đó ra tức là bỏ cái Dạ nghe. I said, okay. And they said, what else? Trừ qua luôn hả?
bỏ cái gì khác nữa. Con chị giữ lại cho em khoảng And I said, 10 giờ em chạy qua được the không? two Điện pliers, rẻ đó. very expensive, very complex. Giữ lại cho em nghe để em chạy qua nghe. They said, take it out. Ok. Hai cái đầu kèm. Tìm mang thai từ đó đi thai. And they said, anything else? And I said, yes, the scissors. Until I tried to make a scissor myself, I had no idea how difficult it was. Còn cái gì mà có thể mang ra khỏi đầu nó khỏi ra thì kéo They said, take it out. kéo ra. Substitute a screwdriver or something. Tôi là biết. Tôi nó viết vào. Tôi là biết. So we came home and I went back to the garage. Đi về nhà thì về quay trở lại vào cái garage của mình mà sửa đó. And about 6 months later, Shipment later. Sao? Oh, ST. I came out of the garage with this tool. 6 Yeah. tháng thì nó ra cái mới. Perfect. ST. And we called the catalog company and said, we have a new tool to show you. They said, come on up. And I showed them this tool. They said, how much? I said, your price, $24. They said, okay, good price. And so, 80. 6 tháng sau thì mang cái này đi cho họ xem, hỏi cái bao nhiêu tiền thì bảo cái giá của cho họ là 24 đô la. and Right. they and so we asked them for an order of 2,000. Wow. Thì cuối cùng thì là nói chuyện với họ là bây giờ anh order anh cho tôi làm cho hỏi là làm Một cái đơn hàng 2.000 cái. But they said no. họ không muốn mua 2.000 cái. 3,000, right? So we took a picture of this tool and wrote a letter and mailed it to 280 catalogs. Thành ra team thực hiện cái này rồi gửi đến 280 cái hãng nhiều order. And one of them asked to see the sample. Một hãng hỏi xem Cái mẫu. And one day in late May of 1983, 8 years after I first started in my garage, một hôm nào đó sau khi vào cuối tháng năm 1984 83, thì họ gọi lại. I got a letter. Ok, so họ gửi cho team một cái thư. And I opened the letter, and inside was a purchase order for 500 tools for $12,000. Trong cái thư ấy nó có một Một cái đơn đặt hàng 3.000 đô. Mới chiếc rồi. một cái đặt hàng, một cái đơn đặt hàng Trị giá 3.000 đô. là 12.000. 12.000 rồi dạ. 500 thư. And we were finally an order, a sale. We're so happy. Yeah. Cuối cùng tức là nhận được cái order của bạn. And so Steve and I were quite lucky. My partner's name is Steve. We were quite lucky that his father had a metalworking business. Người partner của team, ông bố của cái người đó có một cái hãng họ làm về kim loại. And we started making the tools. Thành ra team là nhờ cái hãng của người ta đi vào đầu xây. And there was a second mail order catalog that ordered 250 tools. Một hãng nữa order 250 tool. And they wanted their tools delivered a few days after Christmas in 1983. Họ muốn rằng là họ sẽ nhận được cái hàng hóa, những cái hàng mà họ order đó vài ngày sau Christmas. Không biết nữa. Em chạy cỡ 15 phút. And when the day came, we were late in our order, and they called and said, "Where are our tools?" Hãng này nó không làm
cái ngày đi giao cho người ta thì người ta gọi lại món hàng hóa nó đâu rồi. They said we need them very badly because they've all been sold. Họ bảo là họ cần nó ngay lập tức là bởi vì tất cả những cái mà họ order đã bán của trên giấy tờ đã đều. And here's an order for 500 more. Muốn mua thêm 500 cái nữa. And a week after that, they said the 500 are gone. Here's an order for 750. Một tuần sau họ gọi lại bảo thì là nó đâu rồi nhưng mà bây giờ còn có thêm 750 xu nữa. And 2 weeks later, the 750 are sold. Here's an order for 1,000. 2 tuần sau họ order thêm 1.000. So when Steve and I started in our first year, we were hoping to make and sell 4,000 tools. Lúc trước họ dự tính là chỉ làm 4.000 cái thôi. But business was so good that we were able to make and sell 30,000 tools. Nhưng mà bởi vì mọi người order nhiều hơn lên cho nên cuối cùng ra là bán được 30.000 cái thay vì 4.000. And then the sales kept increasing and increasing until 10 years later, in 1993, we sold more than 1 million of these tools. Năm 93 là 10 năm sau đó thì là cứ càng ngày càng bán được nhiều thêm, thì đến năm 93 bán 1 triệu thu đó đầu tiên. PSD cái này loại đầu tiên luôn. So that's pretty much my story. Yeah, thank you. Biết tiền cô. When you show the very first sample, I think about Tony Stark. Tony Stark. You look like him. Oh, really? When he go out from the mountain and wear the armor. Your tool look like this, and in my imagine you look like Tony Stark. Iron Man anh có cái cảm giác đó. This is this is what our factory looks like today Đây là nhà máy. in Portland. And this is the front. This is some view on the inside. Cái này là ở bên trong. This is the packaging area. Chỗ mà họ đóng tiền. This is the assembly area. Là họ lắp các thứ vào. You. Another young team. Yeah. Very handsome. Thank you. You're too kind. Con có đọc